Xin chào các bạn. Có bao giờ bạn đang phân tích biểu đồ trên TradingView nhưng sau nét đặt lệnh lại thấy râu nến dài hơn, giá chạm stop loss rồi bật lại. Rồi bạn tự hỏi, ủa, mình bị sàn chơi xấu à? Thực tế thì TradingView và biểu đồ của sàn không phải lúc nào cũng giống nhau. Và nếu bạn không hiểu lý do, bạn có thể sẽ mất tiền oan. Hôm nay chúng ta sẽ cùng bóc tách sự khác biệt giữa biểu đồ Xnet và biểu đồ TradingView. Và quan trọng nhất, cách tránh bị râu nến lừa. Cùng bắt đầu nào. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Để tìm hiểu về cái sự khác nhau giữa biểu đồ trên TradingView và biểu đồ trên Xnet thì trước hết chúng ta cần phải hiểu TradingView nó là biểu đồ chung của thị trường, phụ thuộc vào nguồn dữ liệu mà bạn chọn. Thế còn Xnet nó là biểu đồ riêng theo giá của sàn. Điều đó có nghĩa là giá trên TradingView thì có thể đến từ nhiều nguồn khác nhau. Ví dụ ở đây các bạn có thể thấy này, cái sản phẩm vàng tính theo đô la như thế này. Thì ở đây các bạn có thể tìm đến thông tin từ sàn IC Market, sàn Savo, Wanda. Các cái sản phẩm khác thì cũng tương tự như vậy. Có nhiều nguồn dữ liệu như thế, nhưng mà thông thường chúng ta sẽ chọn đến một cái sàn mà ở đó chúng ta quen với cái dạng nến của nó. Mỗi sàn khác nhau thì cái dạng nến của nó cũng có thể là khác nhau đấy ạ. Đây ví dụ tôi chọn đến cái sản phẩm vàng trên cái sàn Wanda. Tôi sẽ bấm chọn vào cái sản phẩm đây để tôi đưa nó vào trong cái danh sách watchlist này. Khi đưa nó vào trong cái danh sách watchlist này rồi thì tôi sẽ kích đúp vào đó để tôi đưa cái sản phẩm ra bên ngoài như thế này. Ở khung thời gian hiện tại mà tôi đang để ở đây là cái khung D1. Đây ạ. Các bạn để ý về cái dạng nến của nó nhé. Trong khi đó, khi bạn giao dịch trên Xnet, giá khớp lệnh của bạn là thông tin đến từ chính Xnet. Đây, thông tin về sàn Xnet thì nó nằm trên cái nền tảng MetaTrader 4 mà tôi đang để phía sau này. Ở khung thời gian mà tôi đang để ở đây cũng là khung D1 và các bạn có thể thấy này, cái sự khác nhau giữa nến trên sàn Xnet và nến ở trên sàn Wanda. Rõ ràng là với cây nến D1 này thì cái điểm bắt đầu ở đây nó là khác này, và râu nến ở phía dưới này thì nó cũng sẽ dài hơn một chút so với râu nến ở cái nến trên sàn Wanda. Thế thì với cùng một cái sản phẩm, tại sao trên Xnet và TradingView nó lại có cái sự khác nhau về giá như vậy? Có 3 nguyên nhân cốt lõi dẫn đến cái sự khác nhau này. Lý do thứ nhất đó là nguồn thanh khoản khác nhau. Khi đó thì giá có thể chênh lệch vài pip do nhà cung cấp thanh khoản. Lý do thứ hai là do split và chính sách của sàn. Các cái tài khoản khác nhau dẫn đến split khác nhau, râu nến cũng khác nhau. Và lý do thứ ba đó là thời gian server khác nhau. Cái việc đóng và mở nến khác nhau dẫn đến hình dạng nến cũng khác nhau. Đặc biệt là những cái khung thời gian từ H4 trở lên. Nó là một cái sự tổng hợp giá từ nhiều cây nến H1 để tạo thành cây nến H4 hoặc là cây nến D1, vân vân. Chính vì vậy, bạn không thể xem TradingView là tuyệt đối khi chơi theo giá sàn. Câu hỏi đặt ra là râu nến quét stop loss là do đâu? Lấy một ví dụ cụ thể như thế này. Chẳng hạn bạn thực hiện một cái lệnh mua với cái sản phẩm vàng. Vị trí bạn đặt stop loss cho lệnh giao dịch đó là 4289.5. Nếu như bạn tham khảo giá trên TradingView thì khi giá của sản phẩm vàng nó giảm, nó mới chỉ chạm đến ngưỡng 4290.5. Trong khi trên sàn Xnet giá đã chạm đến ngưỡng 4289.2. Lúc này stop loss của các bạn đã bị quét. Đây không phải là do sàn chơi xấu mà là do mỗi nơi có một dòng giá khác nhau. Và nguyên nhân của nó như phần trên chúng ta cũng đã tìm hiểu. Ngoài ra thì giá bid ask cũng là thủ phạm khiến bạn ngạc nhiên. Nếu bạn đặt lệnh buy thì lệnh khớp theo giá ask. Thế còn nếu bạn đặt lệnh sell thì lệnh khớp theo giá bid. Trên cái biểu đồ của TradingView thì giá nó hiển thị ở đó là giá bid. Khi bạn đặt lệnh buy thì bạn hãy nhớ stop loss và take profit phải tính theo giá ask. Lệch vài pip là chuyện bình thường. Sự khác biệt giữa các loại tài khoản trên sàn Xnet cũng là một cái nguyên nhân dẫn đến cái sự khác nhau của cái phần râu nến này. Trên loại tài khoản standard thì thông thường split nó sẽ rộng hơn và lúc đó râu nến sẽ có thể dài hơn. Thế còn trên tài khoản Pro hoặc là tài khoản Raw Split, tài khoản Zero thì split thấp dẫn đến chân ngắn hơn. Khi bạn dùng TradingView phân tích, bạn chưa để ý đến split và có thể là split trên cái tài khoản mà các bạn đang theo dõi nó thấp. Tuy nhiên, quay sang sàn Xnet, bạn lại đặt lệnh trên tài khoản standard thì rõ ràng lệch là đúng rồi. Vậy chúng ta nên theo biểu đồ nào là đúng? Với TradingView thì các bạn hoàn toàn có thể ứng dụng nó để phân tích và theo dõi biểu đồ. Ở trên đây thì nó hỗ trợ khá là nhiều các indicator thuận tiện cho cái việc phân tích. Tuy nhiên, khi các bạn vào lệnh thì các bạn hãy kiểm tra biểu đồ trực tiếp trên sàn Xnet. Bởi vì khi này nó sẽ là một cái thông tin thực tế hơn. Chúng ta đang giao dịch ở trên sàn mà. Khi đó chúng ta sẽ có được cái sự đồng bộ time zone. Để bớt bất ngờ khi xuất hiện split đối với một cái sản phẩm cụ thể mà chúng ta đang giao dịch thì khi các bạn tham khảo và phân tích trên TradingView mà có thể thêm cái đường giá ask vào biểu đồ. Và lúc này thì nó sẽ hiện rõ cái sự chênh lệch ở trên đó.
Và quá trình đặt lệnh ở trên Xnet, bạn hãy luôn có cái sự dự phòng chênh lệch khi đặt stop loss và take profit. Và chắc chắn rồi, không quên một cái nguyên tắc vàng, đó là lệnh khớp theo giá của sàn thì phải theo biểu đồ của sàn. Biểu đồ trên TradingView rõ ràng là đẹp hơn, tiện hơn vì có nhiều hơn các indicator hỗ trợ cho cái việc phân tích. Tuy nhiên, Xnet mới là nơi quyết định lời lỗ. Do vậy, đừng để dâu nến ảo khiến bạn đổ lỗi nhầm. Bạn hãy hiểu cách biểu đồ hoạt động. Khi hiểu cách biểu đồ hoạt động, bạn sẽ trade tự tin hơn và hạn chế stop loss oan uổng. Và trên đây cũng là toàn bộ những cái thông tin liên quan đến biểu đồ TradingView và biểu đồ Xnet mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Cái sự khác nhau giữa cái thành phần cấu tạo nên biểu đồ và đặc biệt là dâu nến. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Các bạn thấy video hữu ích thì hãy like và share cho nhiều người cùng biết nhé. Đăng ký kênh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Comment xuống dưới video những cái nội dung mà các bạn muốn team giới thiệu. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.